Thân chào các bạn, xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé. Yêu, năm 2025, con người rơi vào nhiệt độ cao chưa từng có. Nhưng đây chỉ mới là bắt đầu của tận thế. Tạm thời nghỉ học trên đường về phòng ngủ, cái nóng làm cho tôi khó chịu. Bên ngoài ký túc xá của nữ sinh tắc nghẽn một đám người. Lại thêm một sinh viên mắc bệnh sốt rét đưa lên xe cấp cứu. Cảnh tượng này gần đây thường xuyên xảy ra, nhìn thấy làm tôi tê liệt. Nhiệt độ cao này đã kéo dài hơn nửa tháng rồi, không một giọt mưa nào. Núi xung quanh phát cháy. Nhiệt độ cao tắt điện, nhiệt độ ban ngày là 48 độ. 12 giờ đêm cũng ở mức cao 40 độ. Nhiệt độ cao liên tục, nhiều công nhân và người già không được điều trị kịp thời đã chết vì bệnh say nắng. Những danh lam nổi tiếng ở thành phố nơi trường tôi đáy sông đã hiện rõ ra. Nghe nói hồ nào đó cũng khô hạn thành đồng cỏ. Theo câu nói của người xưa, những thăng trầm của cuộc đời. Để phù hợp với chính sách cung cấp điện của thành phố, giữa giờ học buổi chiều, giảng viên thông báo cho chúng tôi rằng sẽ sớm bị cắt điện, bảo chúng tôi về phòng tránh nóng và gửi cho mỗi phòng ngủ một hộp nước hoắc hương chính khí, bảo chúng tôi chú ý phòng bên sốt. Trước mắt, ở thời điểm quan trọng này có thể lấy được nhiều nước hoắc hương chính khí. Có thể thấy nhà trường đã nỗ lực rất nhiều, chỉ đáng tiếc. Mặc dù trường có máy phát điện dự phòng, nhưng không đủ để hỗ trợ một khuôn viên lớn như vậy. Trong ký túc xá vẫn bị mất điện, ký túc xá không có điều hòa, giống như phòng tắm hơi ở miền Bắc. Nóng tới mức chúng tôi đổ mồ hôi như mưa, chúng tôi đành phải xuống cầu thang, nắm bắt cơ hội. Chọn một chỗ có bóng râm trên bồn hoa ở tầng dưới để ngồi. Nhưng điều này không làm giảm nóng được chút nào. May mà, siêu thị nhỏ trong khu ký túc xá có nguồn điện đang cố gắng giữ cho tủ đông còn hoạt động. Bạn cùng phòng Vương Nguyễn liều mạng giành được nước lạnh và kem, từng cái một cho chúng tôi, làm cho chúng tôi cảm động đến mức muốn nhận tổ quy tông. Tôi lấy điện thoại ra nhìn xem. Bây giờ là 2 giờ 12 phút, là thời điểm nóng nhất trong ngày. Nhiệt độ hiện tại 40 độ. Tôi nhìn, trước mắt nóng đến gần như biến dạng sóng nhiệt. Sự kỳ lạ trong lòng không thể tả. Tôi hỏi bạn cùng phòng của tôi. Dự báo thời tiết nói là 40 độ, nhưng tớ cảm thấy còn nóng hơn cả hôm trước, nhiệt độ là 48 độ nữa. Còn cậu thấy sao? Đến tớ cũng nghĩ nhiệt độ này không chỉ là 40 độ. Nhầm lẫn rồi, cậu đợi tớ nhìn xem ứng dụng trên điện thoại tớ. Triệu Doanh Doanh nói xong lấy điện thoại ra xem. Sao đột giật mình đến đúng là 40 độ thật. Thật không vậy? Rõ ràng là nóng như vậy. Bởi vì nóng, chúng tôi đều đồng thuận. Mọi người cùng nhau phàn nàn về thời tiết xấu này. Ngay khi chúng ta đang nói chuyện vui vẻ, Dẫn Tiêu đã đúng nghe chúng tôi nói một buổi. Biểu tình có chút nghiêm túc ngắt lời chúng tôi. Lâm Vũ, Doanh Doanh, Vương Nguyễn, các cậu mau nhìn này. Cậu ấy đưa điện thoại đến. Trên đó là một loạt các cuộc trò chuyện nửa tiếng Anh nửa tiếng Trung Quốc. Chúng tôi không hiểu, đồng thời bối rối nhìn cậu ấy. Dẫn Tiêu nghiêng về phía trước, ra hiệu cho chúng tôi đến gần. Sau đó nói nhỏ. Đây là anh trai tôi gửi cho tớ, là nghiên cứu gần đây nhất của họ. Nói rằng mặt trời đang di chuyển và đang bùng nổ dữ dội, sắp tới sẽ càng lúc càng nóng. Bảo tớ chuẩn bị vài thứ, đề phòng trường hợp mất điện mất nước. Thật không? Nếu cậu không tin thì thôi. Thành thật mà nói, tôi cũng không tin lắm. Dù sao một năm có thể nghe thể loại này mấy lần. Nhưng lần này trong lòng tôi có một loại kỳ lạ không nói ra được. Tôi cảm thấy thời tiết gần đây thực sự nóng bất thường. Hơn nữa, anh trai của Dẫn Tiêu cũng rất gì. Điều này làm cho cậu ấy với người anh trai nhận được nhiều giải thưởng này rất ngưỡng mộ. Không chấp nhận được người khác nói anh mình một tí không tốt. Lúc này, tôi và Vương Nguyễn lập tức cười giải vây giúp hai người họ. Triệu Doãn Doãn cũng kịp phản ứng xin lỗi cậu ấy, nói là cậu ấy nhanh miệng, không có ý không tin lời anh cậu. Anh trai tớ cũng báo cáo rồi, nhưng không ai tin. Nhưng tôi luôn có cảm giác hoảng loạn không thể nói được. Tôi cũng vậy, có chút cảm giác bất an không thể nói được. Tôi cảm thấy thà tin nó có còn hơn tin nó không có. Chuẩn bị thêm một chút cũng không có hại gì. Các cậu thấy sao? Họ bàn với nhau một lúc, cuối cùng chúng tôi nhất trí quyết định tốt nhất là nên chuẩn bị một chút sẽ tốt. Lúc này chúng ta còn đang đổ dẫn với nhau. Tớ nghĩ nếu chúng ta chuẩn bị, kết quả không có gì xảy ra cả, có phải hồi tưởng lại sẽ bị chính mình làm cho cười chết không? Kết quả khi nhìn lại Dẫn Tiêu đang ngồi trên bồn hoa, cúi đầu xuống không nhúc nhích. Đúng rồi, Dẫn Tiêu, anh trai cậu có nói, có lẽ là khi nào sẽ nóng lên không? Nhưng Dẫn Tiêu khi được hỏi, nhìn điện thoại im lặng đứng lên, mặt đầy sợ hãi. Điều này làm cho cảm giác bất an trong lòng tôi đột nhiên phóng đại. Tôi thấy cậu ấy giơ màn hình điện thoại lên với tôi. Nhiệt độ trên màn hình lúc này 40 độ đã biến thành 43 độ. Khi tôi chớp mắt một cái đã thành 45 độ. Nhiệt độ dường như đang tăng với tốc độ không thể đoán trước, tăng rất nhanh. Mà lúc này Dẫn Tiêu run rẩy đôi môi trả lời, cũng theo sóng nhiệt bay vào tai tôi. Chính là bây giờ. Sau một sự im lặng chết chóc, bốn chúng tôi nhìn nhau một cái, lập tức đi thẳng đến siêu thị của trường. Trên đường tôi gọi điện thoại cho bạn trai Cố Phàm, bảo phòng của họ cũng sẵn sàng chuẩn bị những lúc bất thường và để anh ấy đến, đặt tấm pin mặt trời anh ấy đã mua trước đó, mang cho tôi một cái. Bởi vì dịch bệnh được kiểm soát riêng biệt, trường chúng tôi quản lý ra vào cực kỳ nghiêm ngặt. Siêu thị ngoài trường hoặc giao hàng gì, nghĩ cũng đừng nghĩ. Lựa chọn duy nhất là siêu thị nhỏ của trường. Nhưng gần đây nhiệt độ cao không ngừng, trường học như thể đã tính toán trước, đặc biệt nhạy cảm với việc kiểm soát nguồn nước trong siêu thị. Ngoại trừ những cái bán lẻ trong tủ đông, nước còn lại chỉ cần mua với số lượng lớn, phải đăng ký thẻ sinh viên. Hơn nữa, giới hạn mỗi người không được mua nhiều hơn 2 cái. Một cái 12 chai.
Nghĩa là mỗi người chúng ta chỉ có thể lấy 24 chai, thêm vài chai lẻ tẻ trong tủ đông. May mắn thay, không có giới hạn về việc mua thực phẩm. Chúng tôi chủ yếu mua thịt khô, bao bì chân không và các thực phẩm khác không dễ bị hư hỏng ở nhiệt độ cao. Ngoài ra còn có một số đồ dùng sinh hoạt cơ bản, axi bơ và quạt nhỏ dùng pin, điện thoại, xô và chậu. Siêu thị của trường quá nhỏ, sản phẩm bán cũng rất ít. Chúng tôi đã xác nhận từng cái một rất lâu, cũng không còn tìm thấy thứ gì có tác dụng. Trở lại ký túc xá, chúng tôi đổ đầy nước vào tất cả các thùng và chậu. Trong ký túc xá gần như không còn chỗ để đi. Tôi nhìn căn phòng bị chúng tôi nhét đầy áp, lau sạch mồ hôi không ngừng chảy. Lúc này lấy xong chậu nước cuối cùng về đã thấy dẫn tiêu, thông báo phòng đã mất nước. Tôi thở ra hơi nóng, lấy điện thoại ra xem một chút. Chỉ hơn 1 giờ qua thôi, nhiệt độ đã lên đến 47 độ. Mấy ngày trước mặc dù cũng đạt đến 47 độ, nhưng không nóng như hôm nay. Tôi có một ảo giác, dự báo nhiệt độ thời gian thực đã mất cân bằng rồi. Qua cửa sổ phòng ngủ, có thể thấy không khí bên ngoài đã bị biến dạng. Trong bóng râm của bồn hoa nhỏ dưới lầu, mất đi lợi thế duy nhất. Mọi người chạy về phòng ngủ. Nóng chết rồi, tiếng kêu gào không ngớt. Tôi lấy tấm pin mặt trời mà Cố Phàm vừa đưa cho tôi, phơi trực tiếp dưới nắng ngoài ban công. Đây là quà lưu niệm khi chúng tôi đến thăm bảo tàng khoa học. Mặc dù không thể cho những vật lớn như điều hòa không khí, nhưng sạc điện thoại di động, quạt hay gì đó thì không vấn đề. Tận dụng ánh nắng mặt trời, kho báu sạc điện chúng tôi mua về và tất cả các loại điện tử có sẵn. Thiết bị đã được sạc, sau đó dùng điện để mở quạt nhỏ. Ngồi xung quanh thổi gió để hạ nhiệt. Nước này là lúc nãy lấy khi chưa mất nước. Chúng tôi đi mấy ký túc xá bên cạnh, thu thập rất nhiều chai rỗng. Mỗi cái đều được đựng nước và sẵn sàng để lưu trữ. Nhiệt độ ngày càng cao, mọi người bên ngoài đều tan biến, chỉ có những người liên tục chuyển nước từ siêu thị qua lại. Đến 4 giờ 30 phút chiều, nhiệt độ lên tới 49 độ. Mỗi hơi thở đều có cảm giác ngột ngạt. Chờ chúng ta ngã xuống đất, rất không dễ dàng phục hồi một chút nhiệt độ. Khi chuẩn bị xem điện thoại, mới phát hiện ra đã mất sóng rồi. Trong hành lang cũng liên tục kêu lên. Có ai trong số các cậu có sóng di động không? Tôi không có đến, tôi cũng không có. Có chuyện gì vậy? Mọi người ồn ào không ngớt, thông báo phát sóng trong khuôn viên trường cũng không hoạt động. Trong một thời gian, toàn bộ tòa nhà trở nên hỗn loạn. Cho đến khi một tiếng vang lên và làm gián đoạn tiếng ồn, làm cho cả tầng lầu trở nên im lặng. Bởi vì gần như tất cả mọi người đều nằm trên ban công, nhìn thấy nơi phát ra âm thanh. Đó là một bề mặt nhựa đường. Một lớp nhựa đường đã tan chảy đến uốn khúc khắp nơi. Âm thanh vừa rồi, đó là tiếng động lớn khi mặt đất nứt bên dưới, mặt đất nóng lên. Nhưng đó không phải là lý do khiến tiếng ồn biến mất hoàn toàn. Sau khi đất nứt, các biện áp cao cách đó không xa cũng giống như tĩnh điện. Âm thanh rè rè, với một trái tim lửa có thể nhìn thấy bằng mắt thường. Chúng tôi đã thấy cảnh này ở đâu? Sự hoảng loạn bao trùm toàn bộ khuôn viên trường. Sau vài giây im lặng, trong ký túc xá lại náo nhiệt, lộn xộn. Có người bắt đầu hoảng loạn chạy ra khỏi ký túc xá, chạy về phía cổng trường. Mấy người chúng tôi bị lạc trong suy nghĩ, chạy đi đâu được chứ? Vừa rồi, bị đám đông hoảng loạn xô đẩy, bị người ta ngã xuống đất. Cô gái đó khóc, được người khác đỡ dây, ra ma sát dưới đất, đỏ đến mức dư bị bỏng. Lúc này không biết nhà trường có phải đã kết nối phòng phát sóng với điện bằng máy phát điện chưa? Đài phát thanh trong khuôn viên trường đã đắm chìm trong cuối cùng cũng phát ra âm thanh. Các vị sinh viên, xin đừng chạy loạn. Hãy quay lại ký túc xá ngay. Xin hãy nghe lệnh thống nhất. Các bạn, đừng ở bên ngoài. Chúng tôi đã sắp xếp giáo viên hướng dẫn sơ tán. Ở đây xin các bạn học hợp tác có trật tự. Sau đó lại là sự lặp lại nhiều lần. Cuối cùng cũng ngăn được đám đông hoảng loạn. Trái tim chúng tôi cũng tạm thời ổn định lại. Người bên ngoài cũng bắt đầu lần lượt rút lui. Vào ký túc xá, không lâu sau, dưới lầu có đến giảng viên cầm loa lớn, thống nhất điều chỉnh âm thanh sơ tán. Các sinh viên, xin vui lòng lắng nghe theo dõi người hướng dẫn của bạn. Chúng tôi lập tức sơ tán đến ga tàu điện ngầm gần đó. Chỗ định cư, mọi người đừng vội, đừng lộn xộn. Tuân theo sự sắp xếp thống nhất, chúng tôi cũng theo xuống lầu, cùng nhau tụ tập lại. Nhiệt độ lại tăng gấp đôi. Trong lòng chúng tôi giờ chỉ còn hoảng sợ. Cũng chỉ có thể làm theo hướng dẫn, tuân theo sự sắp xếp của nhà trường và nhanh chóng sơ tán đến khu tái định cư. Trạm tàu điện ngầm của chúng tôi cách cổng trường chúng tôi chỉ hơn 1 cây số. Nhưng con đường này, nó đã trở thành con đường khó khăn nhất cuộc đời của tôi. Trong khoảng 20 năm ngắn ngủi này, đây cũng là lần đầu tiên tôi nhìn thấy bầu trời đầy màu cam, như ánh hào quang vĩnh cửu. Đẹp đến cực điểm nhưng cũng khiến người ta bất an đến cực điểm. Trường của chúng tôi được xây dựng ở một thị trấn đại học cách xa khu đô thị. Nhìn xa, một vài tòa nhà lẻ tẻ, đang bốc khói. Lửa đã cháy rồi, đến ga tàu điện ngầm. Không tốt như chúng tôi tin. Bởi vì trạm tàu điện ngầm cũng bị mất điện. Không chỉ chúng tôi, học sinh và cư dân của các trường học gần đó đã được sơ tán ở đây. Tôi nghĩ gần đây cũng không có hầm tránh bom nào khác, được lấp đầy bởi một đám đông lớn. Nhiệt độ bên trong ga tàu điện ngầm cũng tiếp tục tăng. Không có cách nào giải thích được cái nóng từ bên ngoài. Điều duy nhất có thể chữa lành có lẽ là điện thoại của chúng tôi. Cuối cùng cũng có chút tín hiệu. Những người xung quanh bắt đầu gọi điện thoại cho bố mẹ. May mắn gọi được, khóc đến không thành tiếng. Không gọi được, vội vàng giơ điện thoại di động lên khắp nơi để tìm tín hiệu. Tôi là những người không may mắn như vậy, nhưng tôi tự an ủi mình rằng bố mẹ tôi đang ở miền Bắc.
chắc là không có vấn đề gì. Chúng tôi ngồi cùng nhau, thống nhất ngầm thừa nhận chờ đợi đêm đến. Tất cả đều thầm mong chờ trong lòng, có phải sau khi mặt trời biến mất, loại tra tấn nóng bức này sẽ đỡ hơn nhiều. Chúng tôi sử dụng điện thoại di động, có lúc có tín hiệu, mỗi người lướt tin tức, báo bình an với gia đình và bạn bè. Trong đám đông không ngừng truyền đến tiếng nói nghị luận. Có phải là ngày tận thế không? Tôi thấy rất nhiều quốc gia và khu vực đều nhiệt độ cao bất thường, rất nhiều người chết. Dường như núi lửa ở nước bên cạnh đều phun trào. Tôi cũng thấy rồi, vừa rồi còn lướt đến nước bên cạnh vì hỏa hoạn. Cháy gần nhà máy điện hạt nhân, suýt chút nữa đã đốt cháy nhà máy điện hạt nhân. Nơi tôi nhìn thấy rất nhiều nơi đều có động đất. Lúc đầu, mọi người vẫn đang nói về những thảm họa khí tượng này, hoặc là chủ đề của ngày tận thế. Sau đó, toàn bộ trạm tàu điện ngầm cùng với sự đông đúc, nhiệt độ tiếp tục tăng, càng ngày càng nóng, cho đến khi một tiếng hét khóc. Thầy ơi, thầy mau đến xem. Bạn cùng phòng của em ngất xỉu rồi, có người bị say nắng ngất xỉu, nhà trường vội vàng đi xử lý. Sau đó càng ngày càng có nhiều người ngất xỉu, nghiêm trọng thậm chí sốt cao co giật. Nhà trường không thể kịp. Nhưng sau khi tất cả các cuộc gọi khẩn cấp được gọi, nửa ngày cũng không thấy cứu hộ đến. Thành phố này đã lộn xộn rồi. Tôi ngồi trong góc với bạn cùng phòng, đã nóng đến mức sụp đổ rồi. Mồ hôi vừa ra đã bị bốc hơi, nước mang đến đã uống hết từ lâu. Điện thoại của Triệu Doanh Doanh thậm chí vì nhiệt độ quá cao đã chốt máy rồi. Vừa rồi nghe có người mang theo nhiệt kế nói nhiệt độ ở đây đã lên tới 50 độ. Tôi nhớ tôi đã đọc nghiên cứu về nó. Nói là cơ thể con người có thể chịu được 1 giờ trong môi trường 71 độ. Ở 82 độ có thể duy trì được 49 phút. Ở 93 độ có thể duy trì được 33 phút. Ở nhiệt độ 104 độ có thể duy trì được 26 phút. Đây là nhiệt độ mà cơ thể con người có thể thở khi tiếp xúc, nhưng điều kiện là khi có nước bổ sung. Trong trường hợp có đủ oxy, một khi những điều kiện này bị thiếu, nhiệt độ cơ thể vượt quá 42 độ, chức năng của hệ thần kinh trung ương sẽ xảy ra rối loạn nghiêm trọng, sẽ có nguy hiểm đến tính mạng. Bây giờ ngồi chờ chết như thế này, chúng ta đều sẽ xảy ra chuyện. Tôi nghĩ tiếp tục như vậy không phải là cách, nên nói với bạn cùng phòng suy nghĩ của tôi, lại liên lạc được với bạn trai tôi. Cuối cùng họ đã có một quyết định nhất trí, chuẩn bị rời ga tàu điện ngầm về ký túc xá tự cứu. Nhưng khi chúng tôi tìm được giảng viên thì bị chặn lại. Mấy đứa bị sao vậy? Đừng làm loạn nữa, tôi bận chớt mất. Người hướng dẫn, xin lỗi vì đã gây rắc rối cho thầy, nhưng chúng ta có lý do để quay lại ký túc xá. Nếu có hậu quả, chúng tôi tự chịu. Người hướng dẫn đương nhiên không đồng ý. Bảo vệ sự an toàn của chúng tôi là trách nhiệm của thầy. Thời gian đặc biệt, đương nhiên không thể giống như bình thường. Không có cách nào, chúng tôi đành phải lịch sự trước đánh nhau sau. Bởi vì có quá nhiều người, nhà trường không thể quản lý được hết. Chúng tôi nhân lúc người hướng dẫn không chú ý trực tiếp trốn ra ngoài, ra khỏi ga tàu điện ngầm. Trời đã tối. Nhưng sự tàn lụi của mặt trời cũng không lấy đi được lượng nhiệt dư thừa do thảm họa nhiệt độ cao này gây ra. Trên đường phố nóng hổi, bầu không khí bị bóp méo và ngột ngạt. Trong trạng thái hoảng hốt làm tôi nhớ đến những trò chơi tận thế mà tôi đã chơi. Lúc này không biết rốt cuộc tôi đang trải qua cái nóng này hay đang nằm mơ chơi game. Nhưng tôi hy vọng đây chỉ là một trò chơi. Khi mở mắt, mọi thứ có thể trở lại bình thường. Khuôn viên trường luôn náo nhiệt một mảnh yên tĩnh. Lên lầu chúng tôi tìm thấy có người vừa rồi không đi cùng đại đội, mà là trốn trong phòng ngủ, dùng nước dự trữ để tản nhiệt. Những người đó thấy chúng tôi, lập tức cảnh giác đóng cửa ký túc xá. Chúng tôi cũng không nhìn thêm, mà là nhanh chóng đi đến ký túc xá của mình. Tòa ký túc xá mất đi nhiều người, tốt hơn nhiều so với ga tàu điện ngầm oi bức vừa rồi. Sau khi vào phòng, chúng tôi lập tức bật quạt đã có điện từ lâu. Mặc dù gió thổi ra rất nóng, nhưng có còn hơn không? Vừa rồi khi tị nạn Vương Nguyễn, có chút biểu hiện của mất nước nghiêm trọng, lấy nước hoắc hương chính khí mà tiết học buổi chiều đã phát cho chúng tôi đó đổ vào cho cậu ấy. Sau đó sử dụng thùng nước lớn mua từ siêu thị, lấy ra một ít nước dựa trên kích thước cơ thể của cậu ấy, đặt nó vào. Trong thời gian rời khỏi phòng, nước của chúng tôi đã bốc hơi rất nhiều. Một số nước trong chậu nhỏ, thậm chí chỉ còn lại một nửa, nhưng tổng lượng nước đủ cho 4 người chúng tôi. Vương Nguyễn gặp được nước thở dài thoải mái một hơi. Cậu ấy nói rằng các triệu chứng mất nước đã thuyên giảm rất nhiều khi được bổ sung nước. Thấy cách này có hiệu quả, ba chúng tôi lập tức làm theo. Mỗi người đều cưỡng ép treo một chai hoắc hương chính khí, sau đó chui vào xô nước. Khoảnh khắc chạm vào nước, tôi cảm thấy cuộc sống dường như thăng hoa. Chỉ là có một loại cảm giác tắm nước nóng tập thể. Một tiếng còi, trong khuôn viên trường từng bị mất tín hiệu điện thoại di động do tắc nghẽn, đỡ hơn rất nhiều. Chúng tôi ở trong cùng nhau gọi điện thoại cho gia đình của chúng tôi. Tôi là người miền Bắc, đăng ký đại học miền Nam. Sau khi điện thoại được kết nối, bố mẹ tôi nói họ an toàn, nhiệt độ miền Bắc bình thường. Chỉ là họ không thể liên lạc được với tôi sau khi xem tin tức. Hai người đều nóng lòng. Mẹ tôi nói bà ấy muốn tới tìm tôi, nhưng máy bay đến thành phố của chúng tôi, tàu cao tốc đã bị đóng cửa hoàn toàn. Lâm Vũ, nếu không chúng ta đừng đi học nữa. Con xem ngày mai có thể mua vé không? Về nhà đi. Mẹ lo lắng chớt mất. Mẹ không chỉ mong con thành công, chỉ muốn con khỏe mạnh thôi. Vốn dĩ đã kiên cường một ngày, vừa nghe thấy giọng của mẹ tôi đã không còn kiên cường nữa. Nước mắt cũng ủy khuất rơi ra. Lau khô nước mắt, tôi lại nói với bên mẹ tôi, vì bên chúng tôi mất tín hiệu.
Tin tức chưa được lưu thông. Thì ra, không phải là không ai quan tâm đến những sinh viên bị bệnh sốt. Cả thành phố đang bận rộn. Tôi muốn nói chuyện với bố mẹ nhiều hơn, nhưng tín hiệu lại bắt đầu kém đi. Vì vậy, tôi vội vàng nói với mẹ tôi 3 lời 2 câu. Nếu ngày mai tôi có thể mua được vé, tôi sẽ về nhà. Mẹ tôi mới yên tâm được một chút. Cúp điện thoại đi, 4 người chúng tôi ngồi trong thùng nói chuyện. Cực kỳ sợ hãi và mệt mỏi. Tôi không biết mình đã ngủ khi nào. Thức dậy lần nữa, bên ngoài trời vừa sáng. Mọi thứ dường như yên tĩnh. Tôi chui ra từ cái thùng, vẫn là mồ hôi nóng. Tôi cứ tưởng không khí sẽ mát hơn vào buổi sáng. Tôi vừa mở cửa sổ, đợt nắng nóng dữ dội lại ập đến. Tôi lập tức khéo léo chui trở lại thùng, mở điện thoại ra xem trong nhóm lớp có tin tức gì đó. Nhưng nội dung bên trong khiến tôi kinh ngạc. Chỉ một đêm thôi, vô số người đã ngã xuống trong ga tàu điện ngầm. Xe cứu thương đến nhiều lần nhưng không thể đón được hết. Sau đó nhân viên y tế trực tiếp cắm trại ở ga tàu điện ngầm. Nhưng họ cũng được làm bằng xác thịt, từng người một ngã xuống. Trong ảnh nhiều người đã nằm xuống đất. Mặc dù không ai nhắc đến, nhưng những bạn bị bỏ lại lặng lẽ sang một bên, bị kết án tử hình trong im lặng. Lòng tôi vô cùng nặng nề. Bây giờ cả thành phố không chỉ mất nước và điện, thiếu nước, tất cả tài nguyên cũng đều bị nhiệt độ cao ngăn cản không thể gửi vào. Tin tốt duy nhất có lẽ là bây giờ là 5 giờ sáng, nhiệt độ giảm từ 50 độ hôm qua xuống còn 45 độ. Nhưng giây tiếp theo, điện thoại của bạn trai tôi Cố Phàm gọi đến, làm cho niềm vui duy nhất này của tôi bị xua tan. Lâm Vũ, có lẽ chúng ta phải đi. Đi đâu vậy? Các bạn cùng phòng vẫn luôn căng thẳng, không thể tránh khỏi bị giọng nói của tôi đánh thức. Mờ mịt nhìn tôi, thấy họ tỉnh rồi. Tôi đặt điện thoại chỉnh âm bên ngoài, giọng nói của Cố Phàm vang lên trong phòng. Anh nhận được tin, thành phố Si hôm nay sẽ phong tỏa thành phố. Phong tỏa tại sao chứ? Đến không biết. Nhưng chúng ta phải nhanh chóng đi thôi. Hiện tại tất cả các phương thức vận chuyển hành khách đều ngừng hoạt động. Cửa hàng bị tê liệt, không đi nữa sợ là không đi được. Vậy chúng ta đi đâu đây? Như thế này Lâm Vũ, các em dọn dẹp đồ đạc đi. Anh sẽ tìm cách lấy 2 chiếc xe, chúng ta sẽ đi về phía Bắc. Thời tiết ở miền Bắc bây giờ bình thường. Chúng ta đi về phía Bắc. Đi về hướng nhà em đi. Chúng em thu dọn đồ trước đã. Cho tin tức của anh. Cuộc trò chuyện của chúng tôi nhanh chóng với sự căng thẳng và khẩn cấp chưa từng có. Tôi nhìn ra ngoài cửa sổ. Mặt trời đã từng bảo vệ chúng ta hàng ngàn năm, lúc này chói mắt đến mức khiến trái tim tôi ngày càng bất an. Cũng không biết quyết định này của chúng tôi là đúng hay sai. Nhưng trực giác của tôi nói với tôi, chúng tôi bắt buộc phải đi, càng sớm càng tốt. Một khuôn viên không có giới hạn ra vào, hành động thuận tiện hơn nhiều. Một người bạn của Cố Phàm là Phú Nhị Đại, lấy xe rất tiện lợi. Vô hình đã tiết kiệm cho chúng tôi rất nhiều thời gian. 2 nam 2 nữ chia nhau lên 2 chiếc xe. Lấy một nửa lượng nước và thức ăn sẵn có. Bởi vì nóng, bởi vì khẩn cấp, chúng tôi ở đây hoàn thành quy trình này trong vòng nửa giờ. Xe đã đầy xăng từ lâu, lên xe và được điều hòa thổi. Đợt nắng nóng kéo dài vài ngày cuối cùng cũng rút khỏi người. Cố Phàm chở chúng ta chiếc xe này, đi theo hướng dẫn và đi về hướng cao tốc. Tôi tưởng trường chúng tôi xây ở ngoại ông, nên ở rất gần cổng cao tốc, nhưng thực tế đã cho tôi biết. Thật may mắn biết bao khi chúng ta được bằng lòng ở một góc trường. Cả thành phố có thể nhìn thấy ánh lửa khắp nơi. Trong ngọn lửa đầy khói, giống như địa ngục trần gian. Xe trên đường vội vàng chạy, đám đông tị nạn, mọi người đều bận rộn bảo vệ thành phố này. Bởi vì hàng rào cây cối bị đốt cháy, chúng tôi phải thay đổi rất nhiều tuyến đường mới lái về hướng cổng cao tốc. Nhưng ở đây đã có vô số xe xếp hàng rồi. Tất cả dường như trùng hợp với suy nghĩ của chúng tôi. Chờ đợi con đường 2 km đau khổ nhất. Chúng tôi đã đứng xếp hàng gần 3 tiếng đồng hồ. Thời gian đã đến 10 giờ sáng rồi. Nhiệt độ lại bắt đầu tăng lên. Mặc dù trong xe có điều hòa, nhưng nơi bị ánh nắng mặt trời chiếu vào vừa ngứa và rát. Tôi đành phải lấy ra một cái áo khoác, chặn cửa sổ xe, che ánh nắng mặt trời. Lúc này tôi dán mắt ngoài góc nhìn một cái. Tiêu rồi, chúng ta phải nhanh lên. Rất nhiều xe ở đây đều bật điều hòa. Các cậu xem cái xe nội địa bên cạnh. Kính chắn gió phía sau bắt đầu nứt. Rất nhiều xe cùng nhau, một chiếc xe bị nổ tung, mọi người đều tiêu. Hơn nữa nhìn xem, tôi chỉ đến lối xe đẩy. Có một chiếc xe bồn lớn đánh dấu biểu tượng dễ cháy và nổ. Nếu có chuyện gì xảy ra với chiếc xe này, tôi không dám nghĩ đến. Anh xuống xe để nói chuyện với họ. Lâm Vũ, em mau liên lạc với chiếc xe còn lại của chúng ta. Lời nói vừa dứt, Cố Phàm lập tức xuống xe chạy đến trạm thu phí. Tôi cũng lập tức lấy điện thoại ra, gọi điện thoại với Doãn Doanh Doanh. Lặp lại những lời vừa rồi, 3 phút sau, mắt Cố Phàm rất khó coi quay về. Cố Phàm luôn có tính tình rất tốt, lần này nói ra lại mang theo chút tức giận. Họ bảo tôi là sinh viên đừng làm loạn, đừng tung tin đồn đến thời gian đột nhiên dây trở thành như năm. Nhưng rõ ràng chỉ có vài chiếc xe phía trước, không chút có dấu vết di chuyển. Điều hướng hiển thị trên điều kiện xe, tình trạng tắc nghẽn ở lối vào cao tốc đã bị chặn vào thành phố. Chúng tôi ngồi trong xe lo lắng chờ đợi, không thể không quan sát tình hình xe cộ gần đó. Chiếc xe mà kính chắn gió phía sau bắt đầu vỡ. Dường như đã phát hiện ra vấn đề. Dưới sức nóng xuống xe kiểm tra một vòng, 2 tiếng chửi thề bất đắc dĩ lại quay trở lại xe. Cả đoàn xe Trường Long cũng bắt đầu lo lắng. Có người bắt đầu bấm còi.
mở cửa sổ chửi thề. Phía trước làm gì vậy? Có đi được không? Lê mà lê mề đầu thai cũng không kịp. Đám người này làm việc lề mề. Tức giận giống như ngọn đuốc đầu tiên được thắp sáng. 4 ngọn đuốc theo 4 phía. Tất cả đều ồn lên. Thậm chí có người xuống xe đến cổng thu phí để nói chuyện. Không biết họ nói gì. Có thể là thời tiết quá nóng, làm người ta không khống chế tiết chế. Tất cả đều bắt đầu động tay. Chúng tôi ngồi trong xe lo lắng không yên. Phía sau liên trời tiếng kèn giống như là tiếng đệm thúc giục mạng sống. Thời gian tiếp tục trôi. Tình hình bế tắc. Nhưng nhiệt độ lại tăng lên không ngừng. 2 phút qua 47 độ. 5 phút qua 48 độ. 7 phút qua 49 độ. 8 phút 50 độ vẫn đang tăng lên. Tôi cảm thấy cửa sổ xe bắt đầu phát ra âm thanh vỡ. Một tiếng phanh gấp vang lên. Giây tiếp theo, ngọn lửa phía sau bùng cháy. Tôi phản xạ có điều kiện dùng tay che mắt. Một chiếc xe cách đó không xa bị nóng đến phát cháy rồi. Trong sợ hãi chỉ nghe thấy Cố Phàm một tiếng bíp. Ngồi yên nhè đến giây tiếp theo đánh vô lăng. Nhấn ga đi. Mất cảnh giác, trực tiếp bị nhào lên người Vương Nguyễn. Tiếng phanh xe khắp nơi. Âm thanh va chạm, Cố Phàm đạp ga để tăng tốc. Tôi được Vương Nguyễn đỡ lên, quay đầu nhìn lại. Trạm thu phí vốn im lặng xếp hàng, giống như nước chảy mở cửa tạ hồng. Tất cả xe đều đang tranh nhau chạy ra ngoài. Tăng tốc độ. Không ai muốn nhường nhịn. Con rắn lửa phía sau bay lên trời. Ánh lửa đang đuổi theo chiếc xe phía trước. Phát nổ trực tiếp dưới nhiệt độ cực cao. Nếu chậm hơn một chút, sẽ là những con tàu lửa bị đốt thành tro. Cố Phàm tăng tốc lái xe chạy về đội phía trước. Chiếc xe phía sau không phân biệt được va chạm. Tay Cố Phàm cầm vô lăng, mạnh đến mức nổi gân xanh, nhìn chăm chú phía trước. Một chút tốc độ cũng không dám giảm xuống, bởi vì trong lòng chúng tôi đều biết phía sau còn có thứ nguy hiểm hơn. Chiếc xe bồn đó. Cố Phàm tăng tốc độ đến giới hạn. Toàn bộ thân xe đang trong không khí nóng, bắt đầu cảm thấy chóng mặt. Chiếc xe chạy nạn phía sau cũng không theo kịp. Tôi run tay liên tục gọi điện thoại cứu hộ. Không biết là ở đây không có tín hiệu, hay là ảnh hưởng của tốc độ xe quá cao mất tín hiệu, điện thoại không gọi được. Tôi lo lắng nhắm mắt lại. Tiếng nổ hôm nay vang lên, âm thanh hù chói tai như thể bị thủng màng nhĩ. Thế giới mất đi âm thanh, thân xe bị sóng xung kích rung chuyển dữ dội, tất cả mọi người đều bị quán tính đẩy lùi. Cố Phàm suýt nữa thì giật tay vô lăng va vào hàng rào. Tôi kinh hoàng quay đầu lại, nhìn thấy những hình ảnh mà tôi sẽ không bao giờ quên. Đám mây nấm bay lên từ hướng chạm xe, khói và lửa, ngọn lửa bay lên trời cao hàng chục mét. Tiếng nổ ở xa vẫn đang liên tục vang lên. Tôi gần như có thể tưởng tượng những người đông đúc. Xe từng chiếc một liên tiếp nổ tung hiện trường. Cố Phàm giảm tốc độ lại một chút đến chúng ta an toàn rồi. Tất cả mọi người rốt cuộc cũng nhẹ nhàng thở ra một hơi, giống như nhận thức chung. Sống chết với chúng tôi trên đường cao tốc. Tốc độ chạy xe đều yên lặng giảm tốc, dừng lại ở làn đường khẩn cấp. Cố Phàm mở cửa xe, đỡ tôi xuống xe, cùng nhau đi về phía sau xe. Chiếc xe còn lại của chúng tôi cũng xuống xe đi đến. Chúng tôi đứng bên đường, im lặng nhìn về hướng đến. Lửa cháy đầy trời, với dòng xe cộ từng vào thành phố, đốt vào thành phố, chỉ vài phút thôi đã đốt cháy nữa cái thành phố. Chiếc ô tô màu trắng đầu tiên vượt qua cột chắn, lao ra khỏi trạm thu phí cùng chúng tôi cũng xuống xe. Họ là một gia đình 3 người, đứa trẻ 5-6 tuổi, nóng đến đầu đầy mồ hôi. Giọng nói trong trẻo của cậu bé bối rối hỏi cha mẹ mắt đỏ của mình: "Bố mẹ ơi, chúng ta đi đâu đây? Sao chúng ta không về nhà? Con nóng quá." Mẹ của đứa trẻ ôm chặt nó trong nước mắt, hôn lên trán cậu bé, thì thầm dỗ dành cậu ấy. Nỗi buồn lan rộng giữa những người sống sót của chúng tôi. Chúng tôi không hẹn mà nhìn về phía trường học. Thành phố này chìm trong lửa. Cũng có bạn học của chúng tôi, bạn bè, thầy cô, nhưng chúng ta đang phải đối mặt với thảm họa thiên nhiên như vậy, quá nhỏ bé và bất lực. Chỉ có thể hy vọng họ có thể khỏe mạnh, có thể có một ngày gặp lại. Tôi nhìn thành phố cháy đến bầu trời rực rỡ và tráng lệ, cảm thấy nhiệt độ càng ngày càng nóng. Nhìn qua nhiệt độ của Nhiên vẫn đang tăng lên. Thành phố Si bị ngọn lửa bao quanh, giống như thêm một chậu nước vào chậu lửa than, đốt cháy ngọn lửa, làm cho lửa cháy mạnh hơn. Vì vậy, làm cho nhiệt độ càng cao hơn trong một thời gian ngắn. Chỉ mới xuống xe chưa đầy 1 phút thôi, chúng tôi đã nóng đến chịu không được, bắt đầu quay vào xe. Trước khi đi tôi đã nhìn thành phố một cái. Khi nhìn lại, như chết lặng tại chỗ, sợ hãi quay đầu lại lần nữa, nhìn về hướng mũi tên vừa rồi. Thành phố Si là núi, tứ bề là núi. Ngọn lửa không biết từ lúc nào đã cháy dọc theo thành phố đến sườn núi. Một ngọn lửa nhỏ là sự khởi đầu của một đám cháy trên thảo nguyên. Và đoạn đường cao tốc mà chúng ta đang ở, được xây dựng trên núi. Cháy rừng đang tiếp cận chúng ta với tốc độ không thể tưởng. Điều đáng sợ nhất là vì nhiệt độ cao, mặt đất tan chảy xuất hiện vết nứt. Lớp đất ướt chôn sâu bên dưới đã trào ra, như thể giây tiếp theo sẽ nứt ra ở giữa. Tôi sợ hãi lùi lại 2 bước, môi lên súng run rẩy không ngừng, chạy về phía xe, vừa hét to nhất có thể. Chạy nhanh, nhấp vào góc dưới bên trái để tải xuống dốc, tìm kiếm cuộc trốn thoát khỏi phòng của cô gái cuối cùng để xem toàn bộ phần tiếp theo.